Chào mừng bạn đến với kênh YouTube Quang Trung kể chuyện. Nếu bạn đang tìm kiếm những câu chuyện đầy ý nghĩa và cảm động, chúng tôi có 2 tác phẩm đặc biệt dành cho bạn. 1. Quyền lực của lời khen. Câu chuyện này sẽ khiến bạn suy ngẫm về cách chúng ta sử dụng ngôn từ và tác động của nó đến cuộc sống của mỗi người. 2. Có một người mẹ mang tên bà ngoại. Qua những kỷ niệm và ký ức, bạn sẽ được chứng kiến tình yêu không điều kiện và sự hy sinh của bà ngoại, người đã dành cả cuộc đời mình để chăm sóc và bảo vệ cho đứa cháu yêu quý. Hãy tham khảo video trên kênh của chúng tôi để khám phá thêm về 2 tác phẩm đầy ý nghĩa này, và hy vọng bạn sẽ tìm thấy những trải nghiệm tuyệt vời từ những câu chuyện của chúng tôi. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Quang Trung kể chuyện. Quyền lực của lời khen. Câu chuyện đáng suy ngẫm. Một ông lão đã về hưu và tìm thú vui với việc chăm sóc khu vườn của mình. Ông chăm sóc từng đóa hoa và yêu mến chúng. Một ngày nọ, có một đám trẻ chạy vào khu vườn nhà ông đùa giỡn và làm hư khu vườn của ông. Quá buồn bực, ông quyết định làm hàng rào để bảo vệ vườn hoa. Nhưng bọn trẻ vẫn không ngại ngần mà xông vào trong hàng rào nhà ông để đùa giỡn. Ông đuổi bọn chúng đi và buồn bực. Vợ ông biết chuyện và chỉ cho ông một cách. Ngày hôm sau nữa, đám trẻ vẫn cứ xông vào khu vườn nhà ông để chạy giỡn và tiếp tục làm hư vườn hoa của ông. Ông phát hiện và bắt lấy thằng nhóc đầu đàn, nhưng thay vì mắng nó, ông đã nói: Simon, cháu đừng lo, ta sẽ không làm gì cháu đâu. Sao ông lại biết tên cháu? Chẳng những vậy, ta còn biết cháu là cậu bé ngoan nhất khu phố này. Ai ai cũng khen ngợi. Cháu ư? Đúng vậy, ta đang cần một người bảo vệ vườn hoa này. Ta phong cho cháu làm đội trưởng đội bảo vệ vườn hoa. Không biết cháu có thích không? Đội trưởng ư? Sao ông lại tin tưởng giao nó cho cháu? Vì cháu là một cậu bé khỏe mạnh, thông minh và dũng cảm. Cháu còn là thủ lĩnh của đám trẻ trong khu phố nữa, có đúng không? Lát nữa ta sẽ phá bỏ hàng rào này đi. Ta tin cháu là một đội trưởng xuất sắc luôn hoàn thành nhiệm vụ. Thật sao ạ? Để không phụ lòng tin tưởng của ông, cháu hứa sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Đúng như lời hứa, Simon đã thông báo với đám bạn về việc mình lên chức đội trưởng bảo vệ hoa. Nó cũng bắt đầu khuyên các bạn mình cùng có ý thức khi chơi đùa ở vườn hoa và nghiêm túc thực hiện nhiệm vụ của mình. Kể từ đó, ông lão không còn phải lo vườn hoa nhà mình bị lũ trẻ trong khu phố hay những nơi khác đến phá hoại nữa. Việc ông lão mạnh dạn để cậu bé Simon giúp mình trông khu vườn đã cho ta thấy được sức mạnh của lời khen ngợi. Đôi khi, những lời trách mắng, những đòn trừng phạt hay sự giận dữ không thể làm được gì. Chỉ có những lời khen ngợi, động viên giúp đối phương một lối thoát để sửa sai mới thật sự hữu hiệu. Thiện ý một câu ấm ba đông, lời ác lạnh người 6 tháng dòng, sức mạnh của một câu nói lớn ngần nào. Đối mặt với một người đang lầm lỗi, chỉ một câu nói yêu thương, quan tâm và khích lệ, có thể cải biến cuộc đời của một con người. Một câu chuyện khác tại Trung Quốc, nữ tài xế taxi Tiểu Vương gặp phải một tên cướp. Cô liền lấy tất cả số tiền có trên người giao cho tên cướp và nói: Hôm nay tôi chỉ kiếm được một ít như này, nếu như cậu chê ít, tôi sẽ đem hết mấy đồng tiền lẻ ra đưa cho cậu nhé. Thấy chị tài xế thoải mái dễ dàng như vậy, tên cướp có chút sững sờ. Tiểu Vương nói tiếp: Nhà cậu ở đâu? Để tôi đưa cậu về nhà nhé, đã muộn như này rồi, người nhà cậu sẽ lo lắng lắm đấy. Sự quan tâm của chị tài xế khiến cho tên cướp thu hồi con dao nhọn lại. Thấy không khí có vẻ hòa hoãn, Tiểu Vương không để mất thời cơ mà dẫn dắt tên cướp: Gia đình tôi trước đây cũng khó khăn lắm, sau này tôi theo người ta học lái xe, rồi làm nghề này. Mặc dù không kiếm được nhiều tiền, nhưng cuộc sống cũng không đến nỗi tệ. Cậu là một nam tử Hán, tứ chi khỏe mạnh, làm một chút việc gì đó có phải tốt hơn không? Lại đi vào con đường này làm gì để cả đời này bị hủy hoại à? Khi đến chỗ kẻ cướp muốn xuống, Tiểu Vương lại nói: Tiền của tôi cho coi như để giúp đỡ cậu, hãy dùng nó làm một chút việc đúng đắn, sau này đừng lại làm cái việc không ra người này nữa nhé. Suốt quãng đường đi, tên cướp không nói một lời nào, vậy mà đột nhiên khóc to thành tiếng, lấy hết số tiền nhét vào tay Tiểu Vương và nói: Chị hai à, em sau này cho dù có chết đói cũng quyết không làm việc này nữa. Trên đây là 2 câu chuyện thể hiện sức mạnh của lời nói trong cuộc sống. Vậy, ta tự hỏi sức mạnh của một câu nói lớn đến mức độ nào? Khi đối mặt với một người đang lầm lỗi,
đang bị những lời nói cay độc vây quanh. Một câu nói chứa đựng sự quan tâm, yêu thương che chở và khích lệ sẽ tựa như một ngọn lửa bùng cháy. Nó đem lại cho người ta sự ấm áp và nhen nhóm lên trong sâu thẳm nội tâm người ta một ngọn lửa của sự tự tin và tự tôn. Nó khiến người ta được tái sinh mà cố gắng hăm hở, tích cực hướng lên. Khi một người bị rơi vào cảnh tuyệt vọng, xung quanh mờ mịt không rõ phương hướng, một câu nói chỉ bảo, thăm hỏi an ủi và tán thưởng, giống như một ngọn đèn soi đường, giúp cho họ từ trong bóng tối mà nhìn được ánh sáng của con đường phía trước. Vì thế mà phá tan được màn đêm sương mù dày đặc mà bước ra thoát khỏi hoàn cảnh khó khăn. Theo nghiên cứu của Mỹ, lời khen chân thành sinh ra chất dopamine, một loại doping tích cực làm cho người nhận cảm thấy hạnh phúc và tự hào. Người Việt chúng ta rất khó khăn khi khen ngợi người khác, bởi môi trường giáo dục của chúng ta không đánh giá cao giá trị của lời khen. Nếu bạn khó có thể khen ngợi người khác, thử nghĩ xem lý do tại sao. Một câu nói có thể trở thành ánh mặt trời sưởi ấm cuộc đời người khác, có thể đem lại cho họ một cuộc đời ấm áp và rực sáng. Có một người mẹ mang tên bà ngoại chuyện ngắn xúc động. Mỗi lần nó đu đeo theo ngoại, ôm lấy cái lưng còng của ngoại, hôn hít lên má ngoại rồi cứ thủ thỉ, mẹ ơi, mẹ à. Thịnh cầm cái xô nhỏ, chạy tút ra bờ mương, bỏ lại phía sau tiếng réo gọi ới ời của bà ngoại. Nó kệ, vẫn cắm cúi chạy, dường như đó là điệp khúc mà mỗi buổi trưa chủ nhật nó đều nghe thấy. Lũ trẻ trong xóm cũng thế, và bà ngoại, ngoài điệp khúc đó, còn mang theo một cây roi bằng tre dài, vừa chạy vừa chửi. Nhưng lũ trẻ nào có nghe, dường như chúng để ngoài tai những lời của ngoại, chạy ra bờ mương bắt cua, bắt cá, cho thỏa đam mê sau một tuần bị kìm kẹp chân ở trường. Ngoại này đã 70 mấy rồi, chân tay yếu xìu. Không chạy lại với tụi nhỏ, cũng chẳng la lối tụi nó được bao nhiêu, chỉ cầm cây roi dọa dẫm cho có lệ. Rồi ngoại lại ngồi gốc tre, thở dốc, bao nhiêu mệt mỏi dồn lên ngực, tiếng ngực đập thình thịch, át cả tiếng chạy của lũ nhóc. Ngoại ngừng lại, lấy tay quệt mồ hôi đầm đìa trên trán, lấy chiếc quạt mo, quạt cho đỡ nóng, rồi cứ ngồi vậy để chờ cho mấy đứa giặc bắt cá xong, mới theo tụi nó đi về. Ít ra ngoại cũng ngồi ở đó để canh xem thằng Thịnh nó làm những gì. Mấy nay mắt ngoại kém, chỉ thấy cái bóng lờ mờ của nó nhảy nhót dưới bờ mương. Cái miệng tía lia của nó đang trêu đùa với đám trẻ trong xóm. La ấy thôi, nhưng ngoại vẫn muốn cho nó được chơi thỏa thích với đám bạn cùng trang lứa. Mấy nữa ba mẹ nó về đón lên thành phố, ngoại lại bơ vơ một mình, biết khi nào mới được nghe tiếng cười, tiếng nói của nó. 2 tuổi, Thịnh được ba mẹ đưa về ở với bà ngoại, để ba mẹ đi làm ăn xa. Lúc về quê, nó gầy nhưng trắng như cục bột và rất kén ăn. Ngoại ra quầy tạp hóa mua cho nó thùng sữa, mấy thứ đồ ăn lặt vặt, bỉm tã, rồi những thứ quan trọng. Nó rời xa vòng tay ba mẹ, khóc như chưa từng được khóc. Cứ đợi tầm 2-3 giờ sáng, nó lại bò dậy, làm một bài ca. Ngoại lọ mỏ, pha cho nó bình sữa, dỗ cho nó ngủ lại. Mất 1 tháng như thế, ngoại vừa canh nó vừa chăm bẵm cả ngày, người gầy rộc đi như một con khô. Nhưng nghĩ thương cháu, cha mẹ nào cũng chẳng nỡ rời xa con khi nó đang bập bẹ, tuổi ăn, tuổi lớn, líu lo. Nhưng công việc, cơm áo gạo tiền, không đi không được. Một mình ngoại cáng đáng việc nhà, lo cho cháu. Đến khi nào nó lớn, ngoại trả nó lại cho ba mẹ nó. Từ khi nó về, ngoại phải sắm thêm một chiếc điện thoại thông minh, để tối nào ba mẹ nó cũng điện thoại về. Lắp thêm đường dây wifi để có kết nối mạng, tự nhiên ngoại tốn thêm một mớ. Ở nhà chả làm ra tiền nhiều, còn thêm tiền nuôi cháu, ngoại gánh hết. Lúc nó về, ba mẹ nó dúi vào tay ngoại mấy triệu bạc, bảo lo cho nó tới hết cuối tháng, bao giờ có lương thì lại gửi tiếp. Ngoại thương lũ con, đứa đi làm công nhân, đứa đi phụ hồ, tiền đâu cho nhiều mà đưa. Đợi lúc chúng nó gói ghém quần áo xong, đang chia tay chia chân ngoài sân thì ngoại lẻn bỏ cục tiền vào ba lô, đặng lên thành phố, chúng có cái mà ăn uống. Thằng Thịnh ở với ngoại, dù có tốn kém, lo thứ này thứ kia nhưng ở nông thôn, ngoại cũng xoay sở được cho nó đủ đầy. Hồi về là lúc Thịnh bập bẹ biết nói, không biết ai bày hay ở với ba mẹ nó quen, mà nó cứ gọi ngoại là mẹ. Mấy cô, mấy thím trong xóm bảo nó gọi ngoại thôi,
nó không chịu. Mỗi lần nó đu đeo theo ngoại, ôm lấy cái lưng còng của ngoại, hôn hít lên má ngoại rồi cứ thủ thỉ, mẹ ơi, mẹ à. Ngoại nghe trong lòng thấy vui, nhưng cũng xa xót. Như tuổi nó, mấy đứa nhà có điều kiện, chúng đều được ở với ba mẹ, sáng đưa đi học, chiều đón về. Buổi tối được quây quần bên mâm cơm gia đình, đủ đầy và ấm cúng. Còn với Thịnh, nó với ngoại lầm lũi trong căn nhà ngói 3 gian cũ kỹ. Ở quê thường hay bị cúp điện, nên cứ mỗi chiều, lúc còn chạng vạng, là ngoại đã lo nấu đồ ăn cho nó, đút cho nó lúc còn sáng sủa. Tới lúc nó lớn hơn một chút, ngoại để nó tự xúc, tự ăn. Hai bà cháu đều canh lúc trời sáng để ăn cơm. Tới tối, nhỡ cúp điện, lũ muỗi ngoài đồng sẽ bay vù vù vào nhà, cắn hai bà cháu đến nát tay. Giờ sâm sẩm, hai bà cháu chui vô mùng, ngồi trong đó chơi. Ngoại sẽ kể cho Thịnh nghe về những câu chuyện cổ tích, về những ngày người dân ở đây vào chốn này mưu sinh, thành dân, lập ấp. Hay kể về những quãng đường gian nan mà ngoại đã từng trải qua, để cho nó hiểu, suốt tuổi thanh xuân, ngoại đã khổ cực, vất vả như thế nào. Câu chuyện thường đứt đoạn nửa chừng, vì thằng Thịnh đã ngáy o o, ngoại nhẹ nhàng gỡ tay ra, đặt nó xuống gối. Thằng bé nằm ngủ ngon lành, ngoại rón rén ra sau nhà rửa chén, thu dọn lại đồ đạc trong nhà. Buổi sáng bày ra đan giỏ, giờ đó còn ngổn ngang bao việc. Nhờ mối đan quen thuộc, tay ngoại lại khéo, nên tháng nào cũng có thu nhập, để ngoại đủ tiền mua sữa cho Thịnh. Ba mẹ nó ở thành phố, có khi gửi được nhưng có khi cũng không, công việc bấp bênh. Nghe nói về đón Thịnh lên đoàn tụ mà rồi cứ xa lắc xa lơ. Nhưng thôi kệ, ở với nhau rồi, bà cháu quen hơi, ngoại cũng không muốn Thịnh rời đi nữa. Nghĩ đến cảnh một ngày nào đó, nó rời xa mình, tự nhiên ngoại rớt nước mắt. Á, đau quá, cua kẹp rồi tụi bay ơi. Ngoại nghe tiếng thằng cháu la oai oái, bỏ dở dòng suy nghĩ, ngoại chạy vội vàng ra phía bờ mương. Thằng Thịnh đang lắc tay lia lịa, con cua gan lì, kẹp lấy cái ngón tay của nó. Thấy chừng nó sắp khóc, ngoại kêu, con ngồi xuống, thả tay lại xuống nước đi, lắc lắc nhẹ là nó tự bỏ ra à. Thằng nhỏ mếu máo làm theo, một chốc đưa cái tay lên, nó thấy ngón cái tưa máu. Ngoại vội vàng chạy đến, ngắt một nắm lá cỏ hôi, bỏ vào miệng nhai, rồi nhả ra, đắp ngay vết thương cho Thịnh. Vừa đắp, ngoại vừa suýt xoa, mắng xe sẽ. Thấy chưa, ngoại đã nói rồi, ban trưa không ngủ, chạy đi mà bắt cua, bắt cá. Được nhiêu con mà cái tay bấy nhảy vậy nè, rồi ngày mai đi học cầm viết kiểu gì, không chừng bảo cua cắp, cô giáo còn la cho nữa. Thịnh gạt nước mắt, mếu máo. Ngoại đừng có la con nữa mà, mai đi học, ngoại lấy băng keo, dán lại cho con, chắc cô giáo không thấy đâu. Nhìn đứa cháu tội nghiệp đang khóc vì đau, ngoại cũng xót trong lòng. Hai bà cháu dắt díu nhau lên bờ, lũ trẻ trong xóm thấy Thịnh bị cua cắp nên cũng sợ, chúng gom mấy chiến lợi phẩm vào cái xô nhỏ, vội vàng rửa ráy chân tay chạy về. Chỉ đợi một chốc nữa thôi, trong nhà biết chuyện, kiểu gì chả có đứa đỏ mông. Ở thành phố dạo này khó làm ăn lắm má ơi, hay tụi con về quê, có rau ăn rau, có cháo ăn cháo. Chống chọi miết trên này, cực lắm má, tiếng mẹ Thịnh rầu rĩ trong điện thoại. Bà ngoại nghe xong chẳng thấy buồn, chỉ thấy ngoại cười tủm tỉm. Về đi, còn mấy xào đất ba tụi bay để lại, về cày ra trồng cây ăn trái hay trồng rau củ. Mang đi nhập cho mối, còn kiếm được ối tiền, trụ lại trên đó làm gì, lay lắt khổ cực. Biết vậy sao không xác định về sớm đi, bây giờ thằng Thịnh đã 7 tuổi rồi. Nó lớn phổng phao, cũng cần cha, cần mẹ chứ. Thịnh đứng ở mé cửa, ngấp nghé, nghe xong câu chuyện, nó nhảy chân sáo tưng tưng, lại chạy tót sang bên nhà hàng xóm, khoe với mấy đứa bạn. Chắc mấy hôm nữa thôi, ba mẹ nó thu dọn về quê ở với nó. Vậy là nó chẳng phải rời xa bà ngoại nữa, lại được gần với ba mẹ, quá là thích thú. Ngoại thấy bước chân nó lý lắc, cái mông ưỡn ưỡn ẻo, hình như nó đang vui lắm. Trên đây là 2 câu chuyện đầy ý nghĩa mà chúng tôi muốn chia sẻ đến bạn. Hy vọng rằng qua 2 câu chuyện này, bạn đã cảm nhận được những giá trị và bài học quý báu về tình yêu, sự hy sinh và lòng nhân ái. Cảm ơn bạn đã quan tâm và theo dõi câu chuyện của chúng tôi.
Hãy tiếp tục ủng hộ và đồng hành cùng Quang Trung kể chuyện để khám phá thêm nhiều nội dung đặc sắc khác trong tương lai. Xin chân thành cảm ơn.